con nè, nên để bọn chơi nè. Như bọn chơi nhá, ok. Sạch, sạch thiệt. Này. Nè mà con nè, mà con lên nè. Nè nè. Nó còn ai sai tôi ạ. Biết. Được. Dạ. Tớ sợ hay được một choai nữa cả. Dạ. Cái sao không cho ai một cây. Giờ này tớ liếm thân cho đấy. Dạ. Tôi chụp đánh tôi. Sạn liền là ngồi dùng bông thấy có con phân con nè. Dạ. Dạ, ok. Go. Ôi xối lỗ mà. Món chiếc anh món. Mà tên tôi đặt cả thời bán thì bán luôn. Ơi, tôi một tên về của thời bán cơ. Dạ. Thế xong, có má có ăn món đấy. Dạ. Từ nấu chiếc anh mong sẽ ơi. Dạ. Quay cái bao nó chóc chóc.
lên. Mặn nhằm thôi. Mặn nhằm. Nhằm xong sạch ra rồi. Mà chim miên nó sạch chứ. Tôi tặng cô đó vậy. Chi tê à đang bòi anh tê ở anh nó. Này mày mà. Mày nhớ này. Cô đặt đó đấy. No. Nhắm không hả? Chi nhắm không này. Nhắm này cho chị mà hiên này, chị mà hiên con tặng. Này con này, nộp cho con nè, nên để bọn chơi nè. Đi bọn chơi nhá. Ok. Sạch, sạch thiệt. Cái hết. Ha. Mày bán không ăn? Nhỏ cha môi đã. Sao còn? Ha. Không có, sợ tôi về. Này. Nè mà ăn con nè, mà ăn con đây nè. Chẳng hết nào. Đây này mà ăn được rồi. Bán lạnh nóng. Ngay. Việt nó có nhiều ngay. Mấy gì là Nhâm ớt rồi. Ba ớt. Nhâm ớt. lại nhá, nhầm. Rồi tôi bó chai nhá nở luôn. Ngay nhá. Tôi mỏi phồng bố mà. Chị nhạc bay nhắm sạch nè. Cái này chi tê, cái này chi tê. Cái này chi tê, cho bé thẳng lá quá trời. Hiện chưa lên đâu, lên.